Nếu nói về gỗ nguyên khối á, thì những cái tấm bìa là những cái tấm mà nạc nhất và cật nhất nha cả nhà. Đấy, tại vì những cái khúc này á, thì nó sẽ xa cái phần tim và nó đang ở cái vòng bên ngoài của cái vòng vân gỗ nhé. Nên là vân của nó cũng rất là đẹp luôn. Đấy, anh em mình mà tinh ý là mua gỗ, là nếu mà mua bàn nguyên khối thì nên mua những cái tấm bìa nha cả nhà. Đấy, mặt này thì được 80 3m6 nha cả nhà. Em sẽ xẻ dày 5 phân rưỡi. Để khi mà em sấy xong em chạy nhắm thùng thì chỉ còn có 5 xăng nha cả nhà. Đấy, bên em sẽ báo chuẩn 5 xăng cho cả nhà luôn.